Bà chuẩn bị xua không? Bà, ngày nay mình nung khmai mau thế này. Bánh nhìn nước. Bà, hộp nung khmai rồi ngay ở bò ôn mưa liên ngầm xa á. Tình nô nó đây hộp mọc đấy mà. Bà, nung khmai chứ, là cái hai nung play cùn. Là cái hai nung bánh nhìn nước, là cái hai nung sầm lập ở đây. Bà, ở đây mò về héo đặt bánh liếp ướt u ngọt bà. Bà, hộp mọc đấy mà. Mà chai kêu á nôm trôi chất hộp ó hông á bà nói à đó là mút không mà nhìn nước nói không mà dương ta bị đá bột sâu hay bột sâu rồi cái bột sâu dầu là nung bánh nhìn nước đó nè đại mà năng thôm á là khai chuột sầu hơi dịch phương bánh nhìn nước và màu thế này nọc chật màu thế không này nọc chật màu đây ra đấy để cho nhắm bánh nhìn nước này thôi nè vui nha đó món này đang cầm giá ấy rồi bằng cầm giá kia thì không mưa đó vậy này nhau hôn không mà nhìn nữa nồi cái tuyệt món ngon nữa vui subscribe channel YouTube mùi ho hôn mà nôm hộp nôm khmer này thư khmer ở mưa chạm tam tan mưa ngày nay bánh nhìn nước ngày muốn nôm thân nọt ngày cái đói đừng nôm ấy mưa có cái nôm khmer bom ôn mưa và bây đi khmer dương miền nôm ấy khác chui subscribe channel YouTube mà nè mùi phong chưa đâu em một món em mình cho chết à em nhân món lý này cái thứ mong co tận nắp mà nhìn nước co tận nắp bông hôn rồi ai thằng tụ ơi bia hóng thôi đi thôi đi cái mưa màu sốt mà nóc ấy nhắm ấy mong nghèo nghèo nghèo
lâu nữa tần na đây mà không ngay bên trên đặt là mút co ngon ơi làm kia hộp ỏi đi rồi còn bom on chưa subscribe thì nè YouTube nè môi phong hộp nung khmer ở bom on mưa đó rồi bye bye chụp lia con chân bye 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 đó ngại